Ở Brascana, Alaska, thợ săn Jesse đang đứng trên một mái nhà gỗ rỗng, dậm gãy từng tấm ván để làm lại mái nhà. Anh đang tân trang lại nhà kính, nơi vốn đã hư hỏng nghiêm trọng, tấm phủ nhựa bị xé rách, tuyết tràn vào làm mọi thứ bên trong đóng băng. Hôm nay, mục tiêu của anh là dọn sạch lớp tuyết, gia cố lại nhà gỗ và lắp thêm một lò sưởi. Ở Alaska, có một mái nhà chắc chắn là điều tối quan trọng, vì nơi đây phải chịu đựng sức nặng lên đến vài tấn tuyết. Nhà kính là một phần không thể thiếu trong cuộc sống của anh. Sống ở đây buộc anh phải tự trồng rau trong nhà kính, bởi chuyện vận chuyển rau từ nơi cách vài trăm km là điều gần như không thể khi con đường bị tuyết phong tỏa quanh năm. Nhà kính này gần như chỉ phục vụ riêng anh, nên mọi thứ đều phải dựa vào bản thân. Được ăn rau tươi là niềm vui lớn của anh. Anh đã đổ biết bao công sức vào nhà kính này. Tuy nhiên, lớp tuyết dày khiến đất bị đông cứng, cần phải dọn sạch để ánh nắng có thể chiếu rọi vào, chuẩn bị cho mùa xuân sắp đến, gieo trồng một mùa vụ mới, điều kiện để anh tiếp tục sống ở nơi hẻo lánh này. Anh còn phải chuẩn bị một cái lò sưởi để giữ nhiệt. Vừa làm việc, anh vừa nhớ về người ông quá cố, cũng là một người yêu cuộc sống điển viên, thích câu cá, trồng rau, sở hữu một nông trại nhỏ và nhiều thú vui mộc mạc. Anh trèo lên mái, kéo một tấm nhựa phủ để che chắn, chuẩn bị trước những biến động thời tiết, bởi ở đây, thời tiết thay đổi khôn lường. Tuyết trong nhà vừa được dọn xong, chỉ cần vài phút nữa, tuyết lại có thể rơi xuống rồi bị gió cuốn vào bên trong. Khi tấm phủ nhựa chắc chắn được trải lên nhà kính, anh mới chỉ hoàn thành được 1/3 mục tiêu của mình. Anh mơ về một nông trại nhỏ xinh, nơi anh có thể quay về, ngồi sau lưng ai đó, ăn rau tươi, tận hưởng sự yên bình của ngôi nhà bé nhỏ giữa núi rừng. Bên trong ngôi nhà gỗ, không còn gió lùa nữa, ánh nắng chiếu vào khiến tuyết bắt đầu tan. Chỉ cần nhóm thêm lửa, nơi này sẽ ấm áp hẳn lên. Anh ra ngoài, cắt một tấm tôn, tạo một lỗ nhỏ để lắp ống khói vào mái nhà. Những ngày tới sẽ ngày càng tốt hơn, còn khoảng 1 tháng nữa là tới mùa xuân, anh phải chuẩn bị trước để trồng trọt. Sau khi hoàn thành, anh cho củi khô vào lò và châm lửa, khói dày cuồn cuộn bốc lên và nhiệt độ trong nhà cũng từ từ tăng cao. Sáng hôm sau, nhiệt độ tiếp tục tăng, anh bắt đầu gieo rắc những hạt giống đầu tiên. Giống như hạt mầm, anh cảm thấy bản thân mình cũng đang bén rễ tại vùng đất này, một ý nghĩa tượng trưng cho sự tồn tại của anh. Hạt giống được gieo xuống đất, đặt nơi có ánh nắng chiếu vào. Khi nảy mầm, chúng sẽ được chuyển vào nhà kính. Cuộc sống như thế khiến anh cảm thấy dễ chịu và thanh thản, một sự hòa hợp hiếm thấy giữa con người và thiên nhiên. Dành cả mùa xuân để chăm sóc, vun vén vườn rau, cho đến khi mùa hè tới, Jesse lại mang theo ba lô, leo lên những dặng núi cao của Alaska, đắm mình vào thiên nhiên hoang dã. Hôm nay, anh định leo quãng đường núi dài 20 km, mang theo toàn bộ thiết bị sinh tồn và cắm trại, cùng chú chó Sunny nhỏ bé ngày nào tiến gần lại những ngọn núi. Anh muốn vượt qua ngọn núi để ngắm cảnh bên kia, nơi từng xảy ra một trận cháy rừng năm ngoái. Anh muốn xem có thể thu nhặt được gì không. Băng qua những triển dốc, anh không dám nghỉ một giây. Một mạch leo lên đến đỉnh núi, rồi dừng chân ở chân núi bên kia. Nơi đó có những bụi cây Việt quất dày đặc. Tuy còn non, nhưng chỉ cần hơn 1 tháng nữa là sẽ trĩu quả. Lúc đó, cả vùng sẽ biến thành một biển xanh thẳm. Đứng trên cao, anh nhìn xuống hồ nước lớn phía dưới, nơi từng là hiện trường vụ cháy rừng, giờ vẫn còn cách một quãng. Men theo lối mòn nhỏ, anh vượt rừng tiến đến con suối. Trước nguồn nước ngọt tự nhiên này, anh lấy bình chứa ra, hứng đầy bình. Sau một ngày vất vả, anh uống liền 2 ngụm lớn, thỏa mãn và đầy sức sống, xua tan phần nào mệt mỏi chuyến đi. Anh tiếp tục lên đường, từ đây đến hồ lớn vẫn còn một quãng. Dưới tán cây bạch dương ven đường mọc đầy nấm, thứ mà anh từng ăn không chỉ ngon mà còn giàu đạm, như một bữa phụ miễn phí. Dù vậy, anh vẫn chưa định dùng bữa. Anh muốn tìm loại nấm mới mọc, chưa bị sâu, chính là loại như thế này. Đi xuyên qua rừng, anh dần tiến đến nơi từng xảy ra cháy rừng. Ở đó có một cây cầu gỗ độc mộc đơn sơ, gọi là cầu nhưng thật ra chỉ là khúc gỗ lớn đổ ngang suối. Anh lần này mang theo chú chó Sunny, muốn nó trở thành bạn đồng hành trung thành lâu dài. Bỗng anh trông thấy 2 chú nai con ở đằng xa, ánh mắt trở nên trầm ngâm. Khoảng cách đủ gần để bắn chúng, nhưng anh không có giấy phép săn bắn. Anh ôm Niu lên, không để nó phá rối. Đây chỉ là những chú nai nhỏ, chắc hẳn cha mẹ chúng vẫn quanh đây.
Cuối cùng, anh cũng tới nơi từng bị cháy rừng hơn 160 km vuông năm ngoái. Giờ đây, anh muốn chứng kiến những mầm sống hồi sinh từ tro tàn ấy. Thật may, cây cỏ xanh tươi đã mọc trở lại. Một vài loại còn có thể chữa ho, cảm lạnh, pha trà hoặc làm siro. Anh bắt đầu hái thuốc mang về, đầy cả một túi. Cháy rừng khiến đất đai thêm màu mỡ, cây non mọc lên nhanh hơn. Anh cũng tìm được nhiều thực phẩm quý. Năm ngoái anh từng bị thương khi tham gia cứu hộ lũ lụt, bị cây đổ đè lên người. Anh phải nằm viện nửa năm, một lần tái sinh đúng nghĩa. Năm nào anh cũng tham gia cuộc thi tại Alaska. Năm nay, anh đang trong quá trình hồi phục, cũng là để chuẩn bị cho cuộc thi. Nhanh chóng hái được 2 thau nấm lớn, anh vui vẻ lên đường trở về. 2 tháng qua đi, thời điểm này đang là mùa thu. Vườn rau lúc trước nay đã tươi tốt, chỉ 1 tháng nữa thôi, tuyết sẽ phủ kín nơi đây. Hôm nay, anh đeo ba lô nặng cả chục ký, cùng Neil tiếp tục đi vào rừng hái Việt quất. Ở Alaska, Việt quất là loại trái cây dại duy nhất, có thể tìm thấy vào mùa đông, như ánh nắng giữa mùa giá lạnh, vừa ngon vừa chống oxy hóa, giúp làm chậm lão hóa, chứ ăn toàn thịt cá thôi thì chưa đủ. Vạt rừng Việt quất này hoàn toàn là của anh, chưa đầy nửa tiếng, anh đã hái được đầy 1 sọt. Anh và Neil cũng tranh thủ ăn lót dạ, rồi tiếp tục tiến bước. Ngoài Việt quất, còn nhiều thảo dược khác có thể thu hái. Anh năm nay đã túm gọn mái tóc dài, trông càng rắn giỏi hơn. Qua một vùng đất trống, anh thấy được loài thảo mộc mình đang tìm kiếm. Hoa trắng mọc lác đác, có tác dụng gây tê, sát trùng, rất tốt với vết đau ở nơi hoang dã. Anh nhanh chóng đặt ba lô xuống hái. Sau khi thu hoạch hết ở khu vực này, anh lại tiếp tục tìm cây ngải cứu. Ngải cứu cũng có công dụng tương tự hoa cúc trước đó. Anh cùng chú cún nhỏ tiến sâu hơn vào khu rừng, thu hoạch một ít rồi quay về. Sáng hôm sau, anh tới vườn rau của mình, nơi rau củ đã sẵn sàng để thu hoạch, đất rất màu mỡ. Việc của anh chỉ là hái, hấp chín, sấy khô rồi hút chân không cho vào tủ lạnh. Vườn nhỏ ấy mỗi mùa cung cấp hàng trăm ký rau, là nguồn sống cho cả mùa đông kéo dài phía trước. Anh bưng một chậu rau rời khỏi vườn, mang vào nhà thái nhỏ, rồi đem trần sơ qua nước sôi. Trần tới khi mềm, anh sẽ bảo quản rau bằng cách hút chân không, đủ ăn cả mùa đông. Ở Alaska, đây là cách duy nhất để lưu trữ thực phẩm. Từng mẻ rau được đóng gói cẩn thận, tươi ngon không lo hỏng. Những mẻ rau này có thể trữ tới nửa năm, vừa vặn trước khi đông tàn. Đó chính là cuộc sống lý tưởng của anh. Xong xuôi, anh lại bắt tay vào làm mứt Việt quất, chuẩn bị cho mùa đông nằm cuộn trong chăn, thưởng thức từng thìa ngọt ngào. Cắn một miếng bánh mì phết mứt chua ngọt, nghĩ thôi đã thấy tuyệt. Quy trình làm thì vô cùng đơn giản, đun mứt trên lửa nhỏ. Vừa nấu vừa hít hà hương thơm ngọt ngào tỏa ra từ gừng và quả mọng. Anh còn thêm chút đường, thấy ổn rồi thì nếm thử một miếng. Khi vị đã đúng ý, mứt được cho vào hũ thủy tinh. Mứt gừng Việt quất này là gia vị cuộc sống, do chính tay anh hái và làm ra. Hoàn toàn không có chất phụ gia, nguyên liệu lấy ngay từ vườn sau nhà. Sau một hồi bận rộn, anh làm được tới 7 hũ đầy ắp mứt. Còn mớ thảo dược hái về vẫn chưa xử lý. Anh đổ nước uống vào thùng rồi bắt đầu nấu. Anh thêm vào chút dầu ăn, dùng nồi 2 lớp đun liu riu trong 6 tiếng. Chỉ khi mùi thơm nồng đậm lan tỏa, quá trình mới xem như hoàn tất. Sau đó, dung dịch được lọc sạch, rồi anh cho thêm nhựa thông để tăng độ sánh. Khi nguội đi, hỗn hợp sẽ đặc lại thành cao, rồi đổ vào lọ để bảo quản nữa là hoàn thành. Anh còn có một chiếc tủ đông lớn, dùng để trữ mọi thực phẩm làm ra, đến mùa đông chỉ việc lấy ra dùng. Tại Brascana, Alaska, một tuyến đường sắt cũ từng dẫn tới mỏ đồng. Jesse lái xe 3 bánh men theo vách đá và lòng sông. Hôm nay là một ngày đặc biệt, anh tìm một nơi thích hợp để thư giãn. Vì mọi thứ chuẩn bị cho mùa đông đã xong xuôi, hôm nay là ngày nghỉ. Đúng vào mùa cá hồi đổ về mạnh nhất trong năm, dù không được dùng lưới giăng bắt hàng loạt, nhưng dùng vợt thì vẫn được phép. Anh men theo con đường nhỏ dẫn tới một mỏm đá, vị trí này cực kỳ lý tưởng. Anh đứng lại để quan sát. Nhìn dòng sông đầy phù sa cuồn cuộn trôi, anh chợt nhớ về quãng thời gian mình từng sống ở Indiana 4 năm trước. Năm nào anh cũng bắt được cả đống cá hồi, một nguồn đạm vô cùng đáng tin cậy. Tới nơi, anh bắt đầu vớt cá. Đúng là mùa cá hồi đỉnh điểm,
chỉ cần một lần vợt là có ngay thành quả. Nhưng con đầu tiên bắt được còn nhỏ quá, chưa cần ăn vội. Cá hồi sinh ra ở sông, lớn lên ở biển, rồi lại bơi ngược dòng về nơi sinh ra để đẻ trứng, sau đó thì chết. Một chu trình tuyệt diệu của tự nhiên. Anh chỉ đơn giản là chọn đúng thời điểm và địa điểm để thưởng thức món quà của thiên nhiên. Không lâu sau, 2 con cá hồi bạc to khoảng 3 cân đã nằm gọn trong vợt. Nhìn những chú cá tươi khỏe ấy, anh suýt chút nữa muốn nấu ăn ngay, dù anh mới vừa bắt đầu. Số cá hồi bạc trong danh sách hợp lệ là 25 con, chỉ cần không vượt quá số lượng này, anh có thể tiếp tục bắt. Mới khoảng chưa đầy 20 phút, anh đã có 3 con. Những chú cá hồi bạc tươi rói sẽ sớm nằm trên bàn ăn. Anh dùng dây thừng sâu tất cả cá lại thành chùm, rồi tiếp tục bắt. Từng con chui vào lưới như đã được hẹn sẵn. Một khi đã tìm được điểm lý tưởng thế này, anh chắc chắn sẽ quay lại mỗi năm. Chẳng mấy chốc, anh thu về cả 100 ký cá hồi bạc. Đúng là một ngày may mắn. Anh bỏ chúng vào túi lưới để mang về. Ngày mai anh còn muốn quay lại thử tiếp. Vác gần 100 kg cá leo lên vách đá cũng tốn không ít sức lực, nhưng giờ anh chỉ mong được trở về trại, thưởng thức một bữa tối ngon lành với cá hồi tươi rói. Về tới nơi, anh dựng giá bên dòng suối để sơ chế cá. Dưới ánh nắng, từng thớ thịt đỏ au của cá hồi ánh lên hấp dẫn lạ thường. Loại cá béo ngậy thơm ngon này đúng là tuyệt phẩm. Chỉ tiếc cũng dễ thu hút những vị khách không mời. Lũ mòng biển cũng nhắm tới bữa tối miễn phí mà anh vừa bắt được. Khi bóng chiều tà, lửa trại bập bùng, anh bắt đầu nấu mẻ cá tươi vừa bắt. Cá hồi đỏ tươi kết hợp với gia vị, hương thơm lan tỏa. Anh gần như không kìm nổi, chỉ mong chín nhanh để còn thưởng thức. Âm thanh xèo xèo phát ra từ cá trên bếp. Mỗi khoảnh khắc ở đây đều đáng giá, bởi anh hiểu rằng cuộc sống mong manh, chỉ một cái chớp mắt là biến mất. Cách sống tốt nhất chính là tận hưởng từng giây phút, ăn no uống đủ và nghỉ ngơi. Hôm sau, anh lại ra đây đánh cá. Nơi bờ sông vẫn còn in dấu vết con người để lại từ xa xưa. Đường hầm mỏ đồng này đã tồn tại hơn 120 năm. Ngồi một lúc, rồi anh tiếp tục kế hoạch câu cá như hôm qua. Không ngoài dự đoán, nơi đây vẫn chủ phú như vậy, chỉ cần thả lưới xuống là có cá. Chưa đầy 10 phút, anh đã bắt được 7 con cá. Bất ngờ, một con hải cẩu xuất hiện, khiến anh ngạc nhiên bật dậy. Loài vật vốn sống ở biển mà. Con hải cẩu này xuất hiện cách biển hơn 100 km. Có lẽ nó cũng bị mùi cá hấp dẫn. Tới đây là một bữa buffet. Dù sao thì anh cũng đã đủ 25 con cá. Mức tối đa được phép bắt. Đã đến lúc rời đi. Biết đủ là biết vui. Đó chính là lối sống của anh. Hôm nay, thợ săn Jesse bắt đầu một ngày mới từ rất sớm. Trời còn chưa sáng, anh đã ra dắt chó đi dạo. Sau khi về, anh sẽ lắp đặt một thiết bị phát điện gió để cung cấp năng lượng thay cho khí đốt. Thoát khỏi sự lệ thuộc vào khí đốt là mục tiêu của anh. Sau buổi kiểm tra sáng sớm, trời bắt đầu hửng sáng. Anh bắt tay vào chuẩn bị nền cho tua bin gió. Việc đầu tiên là đào vài hố thật sâu để cố định các điểm neo trụ. Anh hiểu rằng sống ở Alaska là đối mặt với gió lớn thường xuyên, nên việc tận dụng sức gió để phát điện khiến anh vô cùng phấn khởi. Những năm qua, máy phát của anh tiêu tốn rất nhiều nhiên liệu. Nếu có tua bin, sẽ giảm đáng kể lượng tiêu thụ đó. Sau khi xong 4 điểm neo, anh đặt vòng khóa, rồi tiến hành lắp đế và đấu dây điện. Đây là một nhiệm vụ không đơn giản với anh. Anh đâu phải thợ chuyên nghiệp, chỉ dựa vào sách vở và cảm giác để làm. Trong lòng anh, điện vẫn là thứ gì đó nguy hiểm. Nhưng nghĩ tới viễn cảnh có điện miễn phí thì mọi mệt nhọc cũng đáng. Anh cắt dây bằng dao nhỏ, xoắn nối hai đầu rồi buộc chặt lại. Anh luôn ấp ủ ước mơ xây dựng một nông trại bền vững, và điện gió chính là một mảnh ghép không thể thiếu. Nếu mọi thứ suôn sẻ, đây sẽ là khoản đầu tư đáng giá, là bước tiến đúng hướng. 4 dây dẫn nối vào 4 mỏ neo, nếu có người phụ giúp, công việc này hẳn sẽ nhẹ hơn. Nhưng anh đã quen làm mọi việc một mình. Khi tất cả đã được cố định xong, anh bắt đầu lắp ráp tua bin, thiết bị đắt đỏ nhất trong dự án này. Gió đang thổi mạnh, anh tranh thủ dựng thiết bị càng sớm càng tốt. Hít sâu một hơi, anh vác cả trụ dài gần 10 mét lên vai, chật vật nâng lên. Càng lên cao càng khó, mặt anh đỏ bừng vì dùng sức. Sau khi dựng xong, anh cố định nốt các điểm còn lại. Công việc vất vả cuối cùng cũng gần hoàn tất, giờ chỉ còn chờ xem hệ thống có thể phát điện ra sao.
Khi cánh quạt xoay tròn, anh reo lên đầy hân hoan. Giờ đây, anh đã có hệ thống phát điện khép kín của riêng mình. Anh bước vào phòng chứa điện, nhấn công tắc để kiểm tra. Nếu đèn báo điện áp sáng lên là có điện truyền về, và đúng như mong đợi, đèn đã sáng. Trời dần buông tối, anh đặt ghế trước hiên nhà, tận hưởng ánh sáng từ nguồn điện miễn phí và lặng lẽ hồi tưởng lại những năm tháng đã qua.